Trong video trước, chúng ta đã mô tả mạng Neuron sâu LLP là gì và cũng đã nói về ký hiệu chúng ta sử dụng để mô tả các mạng như vậy. Trong video này, bạn sẽ thấy cách bạn có thể thực hiện truyền thẳng trong một mạng sâu. Như thường lệ, trước tiên hãy xem qua việc truyền thẳng sẽ như thế nào đối với một ví dụ huấn luyện đơn lẻ X, và sau đó chúng ta sẽ nói về phiên bản vector hóa, nơi bạn muốn thực hiện truyền thẳng trên toàn bộ tập huấn luyện cùng một lúc. Nhưng với một ví dụ huấn luyện đơn lẻ X, đây là cách bạn tính toán các kích hoạt của lớp đầu tiên. Vì vậy, đối với lớp đầu tiên này, bạn tính Z1 bằng W1 nhân X cộng B1. Vì vậy, W1 và B1 là các tham số ảnh hưởng đến các kích hoạt ở lớp 1, đúng không? Đây là lớp 1 của mạng Neuron. Và sau đó bạn tính toán các kích hoạt cho lớp đó bằng V của Z1. Và nếu hàm kích hoạt D phụ thuộc vào lớp bạn đang ở, thì có lẽ chúng ta sẽ đánh chỉ số đó là hàm kích hoạt cho lớp 1. Vì vậy, nếu bạn làm điều đó, bạn đã tính toán các kích hoạt cho lớp 1. Còn lớp 2 thì sao? Giả sử lớp đó, sau đó bạn sẽ tính Z2 bằng W2. A1 cộng B2, và sau đó, Vì vậy, kích hoạt của lớp 2 là ma trận trọng số nhân với đầu ra của lớp 1. Vì vậy đó là giá trị đó, cộng với vector độ lệch cho lớp 2. Và sau đó A2 bằng hàm kích hoạt áp dụng cho Z2. Được chứ? Vậy là xong lớp 2. Và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi bạn đến lớp đầu ra. Đó là lớp 4, nơi bạn sẽ có Z4 bằng với các tham số cho lớp đó nhân với các kích hoạt từ lớp trước cộng với vector độ lệch đó. Và tương tự A4 bằng V của Z4, và đó là cách bạn biết đấy, tính toán đầu ra ước tính y mũ của bạn. Vì vậy, chỉ cần một điều cần lưu ý, x ở đây cũng bằng A0 bởi vì, vector đặc trưng đầu vào x cũng là các kích hoạt của lớp 0. Vì vậy chúng ta gạch bỏ x, và khi tôi gạch bỏ x và đặt A0 vào đây, thì bạn biết đấy, tất cả các phương trình này về cơ bản trông giống nhau. Quy tắc chung là ZL bằng WF L nhân A của L trừ 1 cộng BL, vì vậy một ở đó. Và sau đó các kích hoạt cho lớp đó là hàm kích hoạt được áp dụng cho các giá trị Z. Vì vậy, đó là phương trình truyền thẳng tổng quát. Vì vậy, chúng ta đã làm tất cả điều này trong một ví dụ huấn luyện đơn lẻ. Còn việc thực hiện nó theo cách vector hóa cho toàn bộ tập huấn luyện cùng một lúc thì sao? Các phương trình trông khá giống như trước đây. Đối với lớp đầu tiên, bạn sẽ có Z lớn 1 bằng WF 1 nhân X lớn cộng B1, và sau đó A1 bằng V của Z1, đúng không? Và hãy nhớ rằng x bằng A0, đây chỉ là, bạn biết đấy, các ví dụ huấn luyện được xếp chồng lên nhau trong các cột khác nhau. Bạn có thể lấy cái này để tôi gạch bỏ x, bạn có thể đặt A0 vào đó. Và sau đó cho lớp tiếp theo, hơi giống một chút, Z2 bằng WF2. A1 cộng B2 và A2 bằng D của Z2, đúng không? Chúng ta chỉ lấy các vector Z hoặc A này và xếp chồng chúng lên. Đây là vector Z cho ví dụ huấn luyện đầu tiên, vector Z cho ví dụ huấn luyện thứ hai, và cứ như vậy, xuống đến ví dụ huấn luyện thứ M, và xếp chồng chúng trong các cột và gọi đây là Z lớn. Và tương tự cho A lớn, giống như X lớn, tất cả các ví dụ huấn luyện là các vector cột được xếp chồng từ trái sang phải. Và sau đó, ở cuối quá trình này, bạn kết thúc với y mũ bằng V của Z4.
cái này cũng bằng A4. Và đó là những dự đoán trên tất cả các ví dụ huấn luyện của bạn được xếp chồng theo chiều ngang. Vì vậy, chỉ để tóm tắt ký hiệu của chúng ta, tôi sẽ sửa đổi cái này ở đây. Ký hiệu của chúng ta cho phép chúng ta thay thế Z và A viết thường bằng các đối tác viết hoa, bởi vì cái đó trông giống như Z lớn. Và điều đó mang lại cho bạn phiên bản vector hóa của truyền thẳng mà bạn thực hiện trên toàn bộ tập huấn luyện cùng một lúc, trong đó A0 là X. Bây giờ, nếu bạn nhìn vào cách triển khai vector hóa này, có vẻ như sẽ có một vòng lặp for ở đây, đúng không? Vì vậy, nó được để lại cho L bằng 1 đến 4, hoặc cho L bằng 1 đến L lớn. Sau đó, bạn phải tính toán các kích hoạt cho lớp 1, rồi cho lớp 2, rồi cho lớp 3, và sau đó cho lớp 4. Vì vậy, có vẻ như có một vòng lặp for ở đây. Và tôi biết rằng, khi triển khai mạng Neutron, chúng ta thường muốn loại bỏ các vòng lặp for rõ ràng. Nhưng đây là một nơi mà, tôi không nghĩ rằng có bất kỳ cách nào để triển khai điều này mà không có một vòng lặp for rõ ràng. Vì vậy, khi triển khai truyền thẳng, hoàn toàn ổn khi có một vòng lặp for tính toán các kích hoạt cho lớp 1, rồi lớp 2, rồi lớp 3, rồi lớp 4. Không ai biết. Và tôi không nghĩ rằng có bất kỳ cách nào để làm điều này mà không có một vòng lặp for đi từ 1 đến L lớn, từ 1 đến tổng số lớp trong mạng Neutron. Vì vậy, ở chỗ này, hoàn toàn ổn khi có một vòng lặp for rõ ràng. Vì vậy, đó là nó cho ký hiệu cho mạng Neutron sâu, cũng như cách thực hiện truyền thẳng trong các mạng này. Nếu những phần chúng ta đã thấy cho đến nay trông hơi quen thuộc với bạn, đó là bởi vì những gì chúng ta đã thấy là lấy một phần rất giống với những gì bạn đã thấy trong mạng Neutron với một lớp ẩn duy nhất, và chỉ lặp lại điều đó nhiều lần hơn. Bây giờ hóa ra là khi bạn triển khai một mạng Neutron sâu, một trong những cách để tăng tỷ lệ có một bản triển khai không có lỗi là suy nghĩ rất có hệ thống và cẩn thận về kích thước ma trận mà bạn đang làm việc. Vì vậy, khi tôi đang cố gắng gỡ lỗi mã của riêng mình, tôi thường lấy một tờ giấy và suy nghĩ cẩn thận thông qua một số kích thước của ma trận mà tôi đang làm việc. Hãy xem cách bạn có thể làm điều đó